Giới thiệu với anh em một cái sản phẩm đèn còi kết hợp với thiết bị chống trộm này, có chữ cụ thể đây. Rồi. Khi mình khui hộp ra đây rồi, đây là cái đèn của nó khá là gọn gàng, kết hợp một cái đế để dắt vào. Cái đế này là có 2 GB thế này để mà nó bắt qua cái đây này. Xong rồi mình bỏ vào, mình đem tới đây, nó bắt tự mình, khi nào rút ra thì đen cũng rút ra. Nó mọc vào cái đồng xe đạp. Đây là có những cái nấc để mà phù hợp với cái đường kính của cái ghi đông ấy. Cái đoạn nào nhỏ thì mình thu vào, đoạn nào rộng thì nới ra vậy thôi. Cái đèn này nó có cái hay cái là nó có cái chức năng chống trộm, mà khi mình ấn vào 3 giây thì nó sẽ bật cái chế độ đó. Rồi, như vậy là nó đã bật rồi. Bây giờ giống giả sử mà ai mà đụng vào cái thiết bị xe cô hoặc là cái gì đó mà nó di chuyển thì nó sẽ kêu như thế này này. Đó, khi nào tắt thì mình ấn và giữ vào 3-4 giây là xong. Còn bây giờ ấn thả thì nó sẽ sáng đen như thế này này. Đấy. Nấc 1 là sáng nhất, nấc 2 là vừa, nấc 3 thì cảnh báo, bấm thêm một lần nữa thì nó tắt vậy thôi. Cái lỗ sạc của nó nằm chỗ này. Đấy. Rồi mình có cái dây sạc đây. Cái sạc này mỗi lần muốn hết pin thì mình gắn vào thôi. Cho đúng chiều và nó tròn thẳng. Cái lỗ sạc của nó đây. Khi mà cắm vào thì nó sẽ xanh, nó đỏ. Khi mà đây thì nó chuyển qua màu xanh đấy. Như vậy. Bên cạnh đó thì có một cái dây rời, nó có một dây rời đây để mà chúng ta sẽ gắn vào để mà bấm còi. Đây cũng cắm vào đúng chiều của nó thôi. Đó. Cái này chúng ta sẽ cuộn vào kia, cũng cuộn vào ghi đúng không? Khi mà ấn vào thì nó sẽ kêu này, kêu còi. Và cái này nó cũng đổi âm được. Ấn vào khoảng 5-7 giây thì nó đổi qua cái âm khác. Hơi lâu và ồn. Đó. Nói chung khoảng 5 âm. Và nó còn gàng. Ai có nhu cầu thì liên hệ.